khởi nghĩa chầu bát uy danh hàng đầu. Ai về thăm tỉnh Thái Bình, thăm khu di tích động đình Đức Vua Cha. Ai về tới huyện Hưng Hà, nhớ vào bài yết bát đàn thương quân. Ngôi đền thờ đại tướng Đông Nhung, người quê trên Bạch Hạc ở vùng Phượng Lâu. Năm 43 kỷ nguyên thứ nhất, Đông Hán Tràng sang cướp nước ta, tội gây trời đất không tha. Tội gây trời đất không tha, sát phu giết phụ nhà khổ đau. Dân mà gác khoái ngày đêm mong mỏi ai mang người lo. Đánh đuổi thù chung phường Lâu, đất ấy vua hùng có ông Vũ Chất vốn dòng nho giáo. Phượng Lâu đất ấy vua hùng, có ông Vũ Chất vốn dòng nho ra. Nghe lang thuốc gần xa độ nạn, Hoàng thị màu làm bạn trăm năm. Quỳnh Giao hoa nở một bông, ông bà thỏa nỗi năm mong mà tháng chờ. Quỳnh Giao hoa nở một bông, ông bà thỏa nỗi năm mong tháng chờ. Không còn cành cửa nhà quạnh quẹ, gái mới trai cha mẹ sinh ra. Ông bà bàn lại tính quay, đặt con gái quý ơi tên là Thục. Vẻ trang nhã hiện lên khuôn mặt, tóc mây xanh da ngọc với môi hồng da ngà, má phân lưng ong. Anh hoa phát tiết càng thêm đẹp như lòng mẹ cha. Hoa phát tiết đẹp lòng mẹ cha. Lên mà 6 tuổi say xưa nghiên bút trí thông minh, học một biết hai văn trường, thơ phú toàn tài. Thầy khen bạn quý bao người nên mến
13 tuổi làm thơ yêu nước, vạch mặt phương xâm lược bất nhân, khổ đau đói rách nợ nần, hay đâu tạo hóa thiên đình định cho giặc Đông Án mưu mô xảo trá, kéo mà quân sang cướp mê của giết người, gây bao tội ác tày trời. Thái Tú Tô Định chính là người chủ. Thương tiên nữ con mái ta trước linh sàng, nguyện làm con yêu kính nghiêm đường, vì non nước cương thường con gánh vác. Có lẽ đâu con cúi đầu chịu nhục, cha từ nhà con báo phụ cha, con ra đi bốn bề là nhà. Cờ bát nạn mở ra, tô binh thất tán dăm ba trần hiền, ngàn tu tiết ngắm nhìn xa tắc, khói trời nam quyết dừng cơ đồ. Đùng đùng tiếng trống mê linh, phất cờ cờ nghĩa cho bắt mi danh hàng đầu, có bình thư đọc suốt đêm thâu. Bình thư đọc suốt đêm thâu, ngày ngày luyện tập sái dầu ba quân, cương thiêng sáng tỏ trung thần. Chúa bắt ngàn yên ngang đứng giữa, đôi mắt người sáng tựa hào quang, thương dân lẽ gió đôi hàng. Thương dân lẽ nhỏ đôi hàng, trên vai gánh nặng gian sơn chưa đền, bỗng cửa thiên trời liền tối lại, thắp nhang thơm vái trước Phật trời. Đất Phượng Lâu tiên linh giang thế, từ tục nương vũ tộc châm oanh giao châu, gặp vấn đao binh giặc tô sát hại, dân tình khổ thay. Ách nô lệ xéo dày nhân nghĩa, hai người hiền giết kẻ trung lương, túi cơm giá áo một phường, ôm chân nghịch tặc tính đường lợi danh. Cơn sóng gió bất bình nổi dậy, tin
cha già lửa cháy dầu sôi phạm nhưng chàng đã qua đời vì ta nhan sắc cho người hàm oan. Vậy có thơ rằng vì đâu nên nỗi phải đeo bông, một khúc thơ tiên giải tấc lòng cũng kiếm há đâu vì phần gái. Cương thường non nước trả thù nhà. Nghĩ đến Giang Sơn trầu ngoảnh lại, đời xưa bổ liễu lắm anh hùng. Thơ để rằng gác mãi thánh vì nói giống lạc hồng quan thương. Vì đất nước vì quê hương, nữ anh hùng quyết chí phải hy sinh. Nhớ rồi lại thương mình, nước ta giữ, ta có tranh giành của ai đâu. Lời khấn nguyện giải bày trước án lửa căm thù, giặc hán sục sôi thà rằng không đội trời chung. Mọi gan giặc hán tế người thác oan. Gươm long thuyền thay tuốt nắp ban nửa đêm, chém giặc thoát ra kiếm trèo thuyền dòng rồi đêm đông. Tiên là cổ tử mắt trông to tướng. Tâm tình thấu đất trời rung chuyển nhẹ bóng hồng, tuốt
kiếm ra đi bên dòng sông nhị cánh khuya, thuyền bè cần mật bốn bề yên trang. Ấy mới biết gan chàng nhĩ nữ nắng thu nhà, vào từ gia sinh cầm nòi ý mà thôi tanh, sát phu giết phù tội này không ta. Vùng lưỡi kiếm như hoa tựa tuyết, vũng máu đào hết kiếp cường vung chặt đầu moi lấy gan hồng, chỉ thấy kẻ địch băng chừng thâm sâu. Rừng lạnh lẽo chiêu hồn liệt sĩ rượu ba tuần, giọt lệ chứa chan hồn biên người hỡi phàm hương, thấu cho lòng thiếp em thế chàng đêm nay. Vắng ơi chàng ơi trăng nhẹ, xin thấu tình lòng trẻ hoàng ngây thơ, khấn xong đốt xác quân thù, thanh thanh nhẹ bước trời vừa dặm đông. Trần huyết chiến bụi mà trời đất, Chúa bát ngàn nhờ Phật đổ cho một mình, chém giết bao thù sống pha giữa đám quân thù tên bay. Kiếm bạc đôi tay đã mỏi phá vòng vây, thằng ý lối ra sông mênh mông, nước cuốn đôi dòng yêu chung trọn vẹn nay dãi cùng trời cao. Kiếm bạc thân đạo tự sát gốc thông kia, khi tạc sử xanh bát nam đại tướng nổi danh, tháng 3 ngày 8 năm nhâm dần về tiếng. Lập đền phụng sự Phật ban cho, nhị tự tối linh vàng vàng cứu nước thơm danh, gươm tiếng để lại muôn vạn đời sau.
cành chua vơi vời, ai mà có lòng ngỏ lối thanh thang. Thuyền Nam tin nữ bốn phương, nhớ ngày hội Đức bát nạn về đây. Đệ tử này dâng bài văn tiến công đức kia, trời biển còn mang anh linh rực rỡ nét vàng, dấu thiêng ghi để muôn vạn đời sau. Sở đoàn thánh giá